Chào mừng quý khán giả đã đến với kênh tin tức showbiz Việt Nam. Kính chúc quý khán giả có những giây phút trải nghiệm thật tuyệt vời bên chúng tôi. Hòa Minzy vừa bắt trend cải biên ca dao tục ngữ, vừa độ chiều cao với hoa hậu Tiểu Vy cực hài. Một lần nữa, Hòa Minzy lại tự tin độ chiều cao cùng mỹ nhân chân dài. Với thần thái cực sang chảnh, hoa hậu Trần Tiểu Vy là người tiếp theo bị Hòa Minzy cà khịa chiều cao siêu hài hước. Trên trang cá nhân, Hòa Minzy vừa đăng tải tấm hình khiến fan cạn lời. Chỉ cao vỏn vẹn 1m55 nhưng cô nàng luôn tự tin độ chiều cao với những mỹ nhân vừa bít chân dài tới nách. Lần này, người Hòa Minzy chủ động tìm đến để tự dìm là hoa hậu Việt Nam 2018 Trần Tiểu Vy. Và kết quả chắc hẳn ai cũng rõ, giọng ca từ bỏ đúng là chỉ đứng tới nách nàng hậu sinh năm 2000. Hình ảnh chênh lệch vừa hài hước vừa đáng yêu này còn được Hòa Minzy đăng tải kèm dòng caption sông có khúc, người có khúc. Dòng trạng thái cải biên từ ca dao tục ngữ đang hot trend hiện nay, quá hợp với hình ảnh mà nữ ca sĩ đăng tải. Dù chỉ có một khúc bên cạnh hoa hậu nhưng Hòa Minzy vẫn sở hữu thần thái sang chảnh hơn người. Nếu như xem đây là cuộc chiến nhan sắc với Tiểu Vy, Hòa Minzy chỉ thua thiệt về chiều cao mà thôi. Ngoại hình và biểu cảm của hai người rõ là 1-9-1-10. Hòa Minzy thần thái bên hoa hậu Khánh Vân và á hậu Kim Duyên, 1m55 và 1m90, Hòa Minzy vẫn sang chảnh không hề nép vế. Hòa Minzy rạng rỡ bên Anga Phương Trinh dù cái ghế hơi kém sang. Đây không phải là lần đầu tiên Hòa Minzy thử thách bản thân bên cạnh những chân dài showbiz Việt. Khoảnh khắc cô đứng cạnh Anga Phương Trinh, người mẫu Hồng Xuân, hoa hậu Khánh Vân, á hậu Kim Duyên, vân vân, thực sự đã đi vào lịch sử vì màn cà khịa chiều cao không thể buồn cười hơn. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.